Việt Nam thành nhà xuất khẩu chuối số 1 Trung Quốc. Trong 4 tháng đầu năm, Trung Quốc đã nhập 729 tấn chuối với giá trị 360 triệu đô la. Việt Nam chiếm gần một nửa số chuối xuất sang thị trường này. Global Times dẫn số liệu mới nhất do Tổng cục Hải quan Trung Quốc công bố. Số lượng chuối xuất khẩu của Philippines sang Trung Quốc đã giảm 1/3 trong 4 tháng đầu năm nay. Theo đó, Việt Nam trở thành nguồn cung cấp chuối lớn nhất của đất nước tỷ dân. Số liệu cho thấy là 4 tháng đầu năm nay, Trung Quốc đã nhập và trong đó 147.000 tấn chuối được nhập khẩu từ Philippines, chiếm 20% tổng lượng nhập khẩu và chỉ đạt 80 triệu đô la Mỹ. Ngược lại, Việt Nam đã xuất khẩu 354.000 tấn chuối sang Trung Quốc trong 4 tháng đầu năm, chiếm 49% tổng sản lượng chuối nhập khẩu vào Trung Quốc. Global Times City Slat data the released by the Guardian Administration of Cotton of China, showing that the number of Philippine banana export to China decreased by the first 4 months of this year. Accordingly, Vietnam becomes the largest source of banana for the country of billions of people. Data shows that in the first 4 months of this year, China imports of banana. Chuối Philippines đã thống trị thị trường Trung Quốc. Anh quay ơi. Trong nhiều năm qua, dữ liệu cho thấy trong năm 2018-2019 là giai đoạn cao điểm xuất khẩu chuối của Philippines sang Trung Quốc với lượng xuất khẩu hàng năm vượt 1 triệu tấn. Đến năm 2022-2023, chuối Philippines vẫn chiếm vị trí số 1 tại thị trường tỷ dân, nhưng vị trí dẫn đầu liên tục bị Việt Nam theo sát và bị vượt mặt đáng kể trong 4 tháng đầu năm nay. Theo báo cáo hồi tháng 4 của Cục Xuất nhập khẩu, mùa bán hàng cao điểm của chuối tại Trung Quốc kéo dài từ tháng 2 đến tháng 3 hàng năm. Năm nay do thu hoạch chuối tại Việt Nam muộn hơn so với điều kiện thời tiết, nên mùa cao điểm nhập khẩu chuối kéo dài đến tháng 4. Năm 2024, sản lượng chuối Philippines thấp đã đẩy giá lên cao, tạo ra khoảng cách rất đáng kể với chuối Việt Nam. Trước đây, chuối của Philippines được đánh giá cao về hương vị thì chất lượng mùa này lại không được như mong đợi, trong khi chất lượng của chuối Việt Nam và Campuchia cải thiện hơn. Người tiêu dùng Trung Quốc đang dần chú ý hơn tới chuối nhập khẩu từ thị trường Việt Nam và Campuchia.